Kính gửi quý độc giả và những người bạn đồng hành trên con đường tìm kiếm an lạc. Những người thành công nhất không phải là người không sợ hãi, mà chính là những người sợ hãi nhiều nhất nhưng vẫn bước tiếp. Điều nghe có vẻ nghịch lý ấy lại là sự thật đã được khoa học kiểm chứng. Nghe có vẻ điên rồ phải không? Nhưng đó chính là sự thật mà hàng ngàn năm nay, từ Đức Phật đến các bậc hiền triết đều đã chỉ ra. Bạn biết không, trong suốt 40 năm tu tập và 30 năm làm việc với những con người phi thường trên khắp thế giới, tôi đã nhận ra một điều kỳ lạ. Điều mà hầu hết mọi người đều hiểu sai. Họ tưởng rằng để thành công, họ cần phải loại bỏ nỗi sợ. Họ tưởng rằng các vị thánh hiền, các nhà lãnh đạo vĩ đại, các doanh nhân thành công là những người không biết sợ hãi là gì. Một thông tin sai lầm vô cùng thảm hại. Nỗi sợ không phải là rào cản mà chính là phép thử cho bất kỳ ai muốn bước ra khỏi vùng an toàn. Bài viết này sẽ không dạy bạn cách loại bỏ nỗi sợ, mà sẽ hướng dẫn bạn cách biến nó thành đồng minh, thành nhiên liệu cho những bước nhảy vọt trong cuộc đời bạn. Nỗi sợ không phải kẻ thù, đó là người thầy. Hãy để tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện từ kinh điển Phật giáo. Khi Đức Phật còn là Thái tử Tất Đạt Ta, Ngài đã trải qua vô số kiếp tu hành. Trong một kiếp, Ngài từng là một thương nhân trẻ tuổi phải băng qua sa mạc. Đêm xuống, Ngài nghe tiếng gầm của Dạ Xoa, thấy bóng ma quỷ nhảy múa. Nỗi sợ ập đến như sóng thần. Nhưng Ngài không chạy trốn. Ngài không cố gắng đánh bại nỗi sợ. Ngài ngồi xuống, quan sát nỗi sợ đó như quan sát một đám mây trôi qua. Và rồi Ngài nhận ra, ma quỷ chỉ đáng sợ khi ta chạy trốn chúng. Đây chính là điểm mà hầu hết chúng ta đều nhầm lẫn một cách thảm hại. Chúng ta cứ nghĩ rằng dũng cảm là không sợ hãi. Nhưng thực ra, dũng cảm là sợ hãi nhưng vẫn làm. Thích Nhất Hạnh, thiền sư Việt Nam được toàn thế giới kính trọng, từng nói, không có con đường dẫn đến bình an chính là con đường. Tương tự như vậy, không có con đường dẫn đến không sợ hãi, mà việc đối diện với nỗi sợ chính là con đường. Nỗi sợ thường bị hiểu lầm như một điểm yếu cần phải loại bỏ. Đó là một quan niệm sai lầm nghiêm trọng. Từ góc độ sinh học, nỗi sợ là một cơ chế sinh tồn tinh vi được tiến hóa qua hàng triệu năm. Hạch hạnh nhân trong não bộ đóng vai trò như hệ thống báo động. Nó kích hoạt phản ứng chiến đấu hay bỏ chạy khi cảm nhận mối đe dọa. Phản ứng này giúp tổ tiên chúng ta sống sót trước thú dữ và thiên tài. Vấn đề nằm ở chỗ bộ não cổ đại đó vẫn đang vận hành trong một thế giới hiện đại, nơi những mối đe dọa thường là phi vật chất, như sợ thất bại trong kinh doanh, sợ bị từ chối trong tình yêu, sợ bị đánh giá trên mạng xã hội. Cơ thể vẫn phản ứng với những nỗi sợ này như thể bạn đang đối mặt với một con hổ giăng kiếm. Adrenaline được bơm vào máu, nhịp tim tăng cao, các cơ căng cứng. Đây chính là sự lạc lối của bản năng. Nhà thần kinh học nổi tiếng Joseph Ledoux từ Đại học New York đã dành cả sự nghiệp để nghiên cứu về mạch thần kinh của nỗi sợ. Công trình của ông chỉ ra rằng chúng ta có thể luyện tập để vỏ não trước trán phần não chịu trách nhiệm cho suy nghĩ phân tích và phán đoán có thể điều tiết được phản ứng từ hạch hạnh nhân. Điều này có nghĩa là chúng ta hoàn toàn có khả năng dùng lý trí để quản lý và định hướng lại phản ứng sợ hãi của mình. Trong Phật giáo, nỗi sợ thường được nhìn nhận dưới lăng kính của sự bám víu và vô minh. Chúng ta sợ mất mát những gì mình đang có, sợ không đạt được những gì mình mong muốn. Bản chất của sự bám víu này tạo ra khổ đau. Kinh Tứ Thập Nhị Chương có dạy rằng người đạt đạo giống như một khúc gỗ trôi trên dòng nước, không bám víu vào hai bên bờ, cũng không bị vướng mắc ở giữa dòng. Cái nhìn này không khuyến khích sự thờ ơ, mà là sự tự do thoát khỏi những ràng buộc của tâm trí. Khi không còn bám víu quá mức vào kết quả, nỗi sợ thất bại sẽ mất đi sức mạnh của nó. Nhà hiền triết Stoic người La Mã Seneca từng nói rằng chúng ta phải chịu đựng nhiều hơn trong tưởng tượng so với thực tế. Câu nói này chạm đến một sự thật sâu sắc. Phần lớn những gì chúng ta sợ hãi sẽ không bao giờ xảy ra, hoặc nếu có xảy ra thì cũng không tệ hại như tâm trí ta vẽ ra. Nghiên cứu từ Đại học Pennsylvania đã xác nhận điều này. Khi theo dõi những lo lắng của một nhóm người tham gia, các nhà nghiên cứu nhận thấy khoảng 85% những điều họ sợ sẽ xảy ra cuối cùng đã có kết quả tích cực hoặc ít nhất là có thể giải quyết được. Chỉ có 15% thực sự kết thúc theo hướng tiêu cực. Con số này cho thấy bộ não của chúng ta thường là một kẻ nói dối cừ khôi. Nó phóng đại mối đe dọa để giữ chúng ta an toàn trong vùng kiểm soát. Nhưng sự an toàn ấy thường là cái bẫy của sự trì trệ. Tại sao chúng ta sợ hãi và tại sao nó lại tốt? Từ góc độ khoa học hiện đại, nỗi sợ hãi là một cơ chế sinh tồn được tiến hóa qua hàng triệu năm. Amygdala, một phần nhỏ trong não bộ hình như hạnh nhân, chính là trung tâm xử lý cảm xúc sợ hãi. Khi gặp nguy hiểm,
Nó kích hoạt phản ứng chiến đấu hoặc chạy trốn trong vài phần nghìn giây. Đây là lý do tại sao tổ tiên chúng ta sống sót qua thời kỳ săn bắn hái lượm. Nhưng vấn đề là, bộ não của chúng ta không phân biệt được nguy hiểm thật và nguy hiểm tưởng tượng. Nó phản ứng giống hệt nhau khi bạn gặp một con hổ và khi bạn phải thuyết trình trước đám đông. Đức Phật đã dạy điều này từ 2.600 năm trước mà không cần máy quét não. Ngài gọi đó là vô minh, sự không nhìn thấy được thực tại như nó đang là. Chúng ta sợ hãi không phải vì thực tại đáng sợ. Chúng ta sợ hãi vì chúng ta tin vào những câu chuyện mà tâm trí kể cho chúng ta nghe. Và phần lớn những câu chuyện đó là bịa đặt, là phóng đại, là hoàn toàn không có thật. 3 loại nỗi sợ đang phá hủy cuộc đời bạn. Sau 30 năm nghiên cứu và phỏng vấn hàng nghìn người trên khắp thế giới, tôi nhận ra rằng hầu hết mọi người đều mắc kẹt trong 3 loại nỗi sợ chính. Thứ nhất, sợ thất bại. Đây là nỗi sợ phổ biến nhất. Chúng ta sợ mình sẽ làm mà không được, sợ người khác cười nhạo, sợ chứng minh rằng mình thật sự vô dụng. Nhưng hãy nghe điều này, Thomas Edison đã thất bại hơn 1.000 lần trước khi tạo ra bóng đèn điện. Khi được hỏi về những thất bại đó, ông nói, tôi không thất bại, tôi chỉ tìm ra 1.000 cách không làm được bóng đèn mà thôi. Đó không phải là tích cực giả tạo, đó là sự thật về cách thành công được tạo ra. Thứ hai, sợ bị từ chối. Nỗi sợ này ăn sâu vào bản năng sinh tồn của chúng ta. Ngày xưa, khi bị bộ lạc từ chối có nghĩa là chết. Bạn không thể sống sót một mình trong hoang dã. Nhưng ngày nay, bị sếp từ chối, bị người yêu từ chối, bị khách hàng từ chối không có nghĩa là bạn sẽ chết. Tuy nhiên, bộ não vẫn phản ứng như thể bạn đang đối mặt với cái chết. Nó kích hoạt cùng một vùng não xử lý đau đớn thể xác. Đúng vậy, nỗi đau của sự từ chối và nỗi đau khi bị đánh thật sự giống nhau về mặt sinh học. Thứ ba, sợ không đủ tốt. Đây là nỗi sợ tinh vi nhất và nguy hiểm nhất. Nó thì thầm trong đầu bạn, bạn chưa đủ giỏi, chưa đủ thông minh, chưa đủ đẹp, chưa đủ giàu. Bạn cần phải làm thêm, học thêm, có thêm. Rồi một ngày nào đó, khi bạn đủ tốt, bạn mới bắt đầu sống. Nhưng ngày đó không bao giờ đến, vì tiêu chuẩn đủ tốt luôn di chuyển. Nó như chân trời, bạn càng đi gần, nó càng lùi xa. Lời dạy của Đức Phật về nỗi sợ. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, người chinh phục chính mình tốt hơn người chinh phục cả nghìn quân địch trong trận chiến. Chú ý từ chính mình, không phải chinh phục nỗi sợ, không phải chiến đấu với nỗi sợ, mà là chinh phục chính mình, cái tâm tạo ra nỗi sợ. Đức Phật dạy chúng ta về tứ chánh cần, 4 nỗ lực đúng đắn. Một trong số đó là, đối với những pháp bất thiện chưa sinh, nỗ lực làm cho không sinh khởi. Nghe có vẻ phức tạp nhưng ý nghĩa rất đơn giản. Nỗi sợ hãi là một pháp bất thiện. Nhưng chú ý, Đức Phật không dạy chúng ta tiêu diệt nỗi sợ đã có. Ngài dạy chúng ta không cho nỗi sợ mới sinh khởi. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là, khi nỗi sợ xuất hiện, đừng chống lại nó. Hãy quan sát nó, nhận diện nó, và đừng tạo thêm câu chuyện xung quanh nó. Thiền sư Ajahn Chah, một trong những vị thiền sư Theravada vĩ đại nhất thế kỷ 20, từng nói với đệ tử, nếu bạn để một con rắn độc trong phòng, bạn không thể ngủ được. Nhưng nếu bạn bắt con rắn, nhốt nó trong lồng, bạn có thể ngủ ngon. Tâm cũng vậy. Hãy nhốt nỗi sợ vào lồng chánh niệm. Những vĩ nhân và cách họ đối diện nỗi sợ sẽ là một thiếu sót lớn nếu chúng ta chỉ phân tích nỗi sợ trên lý thuyết. Lịch sử nhân loại là một bảo tàng sống lưu giữ vô số câu chuyện về những con người vĩ đại đã chiến thắng nỗi sợ để làm nên điều phi thường. Họ không phải là những siêu nhân không biết sợ, mà là những người biết cách hành động bất chấp sự run rẩy. Mahatma Gandhi, người được coi là cha đẻ của nước Ấn Độ hiện đại, là một hình mẫu sáng chói. Trong tự truyện của mình, ông thừa nhận bản thân là một người nhút nhát từ thời thơ ấu. Ông từng thú nhận rằng khi còn trẻ, ông sợ đến mức không dám tắt đèn khi ngủ. Ông sợ bóng tối, sợ ma quỷ, sợ rắn. Ông run sợ khi phải đứng nói trước đám đông. Thậm chí có lần ông đã rời khỏi phiên tòa vì quá căng thẳng và không dám đọc một lời phát biểu đã chuẩn bị sẵn. Nhưng Gandhi đã nhận ra rằng sứ mệnh đấu tranh cho độc lập và công lý của Ấn Độ lớn hơn nỗi sợ của cá nhân ông. Ông đã đối mặt với đế quốc anh hùng mạnh nhất thế giới mà không sợ hãi. Làm sao ông làm được? Ông nói, tôi học được rằng dũng cảm không phải là không có nỗi sợ, mà là chiến thắng nỗi sợ. Người dũng cảm không phải người không cảm thấy sợ hãi, mà là người chinh phục được nỗi sợ đó. Ông không cố gắng tiêu diệt nỗi sợ, mà học cách chung sống với nó, và dùng lý tưởng cao cả để chế ngự nó. Bài học từ Gandhi là nỗi sợ không biến mất,
nhưng nó trở nên nhỏ bé khi chúng ta đặt mình vào một mục đích lớn lao hơn. Một minh chứng khác đến từ Nelson Mandela. Người đàn ông dành 27 năm trong tù nhưng ra ngoài không hận thù. 27 năm tù đầy có thể là một cơn ác mộng làm gục ngã bất kỳ ai. Nhưng Mandela đã không để nỗi sợ hãi và oán hận chi phối. Trong cuốn hồi ký dài dài đường đấu tranh, ông viết về nỗi sợ bị lãng quên, nỗi sợ không bao giờ được nhìn thấy quê hương được tự do. Ông từng viết, tôi đã học được rằng lòng dũng cảm không phải là không có nỗi sợ, mà là khả năng vượt qua nó. Thay vì chối bỏ, ông thừa nhận những nỗi sợ ấy. Ông biến nhà tù thành trường học. Ông học tập, tranh luận và rèn luyện thể chất. Ông hiểu rằng sự can đảm không phải là không sợ hãi, mà là sự chiến thắng đối với nỗi sợ. Trong những năm tháng tối tăm nhất ở đảo Robben, khi bị giam trong phòng nhỏ 4 mét vuông, Mandela phải đối mặt với nỗi sợ bị lãng quên, nỗi sợ cuộc đấu tranh của ông vô nghĩa. Nhưng ông đã chọn cách khác. Ông quan sát nỗi sợ, ông chấp nhận nó, và ông không để nó điều khiển hành động của mình. Khoảnh khắc Mandela bước ra khỏi nhà tù và dẫn dắt Nam Phi thoát khỏi chế độ phân biệt chủng tộc là minh chứng cho sức mạnh của việc đối diện với nỗi sợ trong thời gian dài. Marie Curie, người phụ nữ đầu tiên nhận giải Nobel và cũng là người duy nhất nhận 2 giải Nobel ở 2 lĩnh vực khoa học khác nhau. Bà sống trong thời đại mà phụ nữ bị cấm học đại học ở Ba Lan. Bà phải lén lút học trong trường đại học Bay, một tổ chức giáo dục bất hợp pháp. Khi sang Pháp, bà phải đối mặt với sự kỳ thị, nghèo đói và nguy hiểm từ chất phóng xạ mà bà nghiên cứu. Bà biết rõ sự nguy hiểm, bà sợ hãi, nhưng bà vẫn làm. Và cuối cùng, chính sự phơi nhiễm với phóng xạ đã giết chết bà. Nhưng công trình của bà đã cứu sống hàng triệu người qua ứng dụng trong y học, khoa học hiện đại về nỗi sợ và thành công. Các nhà tâm lý học hiện đại đã nghiên cứu mối quan hệ giữa nỗi sợ và thành công. Họ phát hiện ra một điều thú vị, những người thành công không phải là người ít sợ hãi hơn. Họ chỉ có mối quan hệ khác với nỗi sợ của mình. Carol Dweck, giáo sư tâm lý học tại Đại học Stanford, đã nghiên cứu về tư duy tăng trưởng và tư duy cố định. Bà phát hiện rằng người có tư duy tăng trưởng nhìn nhận thất bại như cơ hội học hỏi, trong khi người có tư duy cố định nhìn thất bại như bằng chứng về sự kém cỏi của họ. Sự khác biệt này quyết định ai thành công và ai bỏ cuộc. Một nghiên cứu được công bố trên tạp chí Psychological Science cho thấy, khi chúng ta đối mặt với nỗi sợ thay vì tránh né, bộ não chúng ta tạo ra những kết nối thần kinh mới. Nói cách khác, mỗi lần bạn làm điều mình sợ, bạn trở nên mạnh mẽ hơn một chút. Não bộ bạn được tái cấu trúc. Bạn không chỉ vượt qua nỗi sợ, bạn trở thành một người khác, một người ít sợ hãi hơn. 7 bước đối diện với nỗi sợ theo lời dạy của Phật và khoa học. Công cụ chuyển hóa nỗi sợ từ triết lý cổ xưa đến khoa học hiện đại. Lý thuyết thì rất hay nhưng nếu không có công cụ thực hành thì mọi thứ chỉ là sáo rỗng. Phần này sẽ cung cấp cho bạn một bộ công cụ toàn diện để không chỉ đối diện mà còn chuyển hóa nỗi sợ thành sức mạnh. Chúng ta sẽ kết hợp trí tuệ ngàn năm của các bậc thánh hiền với những khám phá mới nhất của khoa học thần kinh và tâm lý học. Bây giờ, hãy đến phần thực hành. Đây là 7 bước tôi đã tổng hợp từ 40 năm tu tập và 30 năm nghiên cứu. Nó kết hợp lời dạy của Đức Phật với những phát hiện khoa học mới nhất. Bước 1. Nhận diện nỗi sợ. Một phương pháp cổ điển nhưng vô cùng hiệu quả là viết ra nỗi sợ của bạn. Hãy dành thời gian để mô tả chi tiết điều tồi tệ nhất có thể xảy ra. Sau đó phân tích xác suất nó xảy ra là bao nhiêu phần trăm. Tiếp theo viết ra kế hoạch để đối phó ngay cả khi điều tồi tệ nhất đó xảy ra. Kỹ thuật này được gọi là phân tích giá phải trả. Nó chuyển nỗi sợ từ một cơn quái vật mơ hồ trong tâm trí thành một vấn đề cụ thể có thể quản lý được. Nhà hiền triết Seneca thường xuyên thực hành kỹ thuật này. Ông thường hình dung về những mất mát có thể xảy ra, từ cái chết của người thân đến sự suy tàn của bản thân. Bằng cách chuẩn bị tinh thần trước, ông đã giảm bớt được sự bất ngờ và đau khổ khi chúng thực sự xảy ra. Trong kinh điển Phật giáo, Đức Phật dạy về sự vô thường của vạn vật. Mọi thứ sinh rồi diệt, không có gì tồn tại mãi mãi. Nhận thức sâu sắc về vô thường giúp chúng ta buông bỏ sự bám víu. Và khi không còn bám víu, nỗi sợ mất mát cũng sẽ dịu đi. Việc viết ra và phân tích nỗi sợ chính là một cách thực hành trí tuệ vô thường. Nó giúp chúng ta thấy rõ bản chất tạm thời của mọi thứ, kể cả nỗi sợ. Bạn không thể đối mặt với thứ bạn không nhìn thấy. Hầu hết chúng ta sống với nỗi sợ mà không nhận ra nó. Chúng ta gọi nó bằng những tên khác, căng thẳng, lo lắng, trì hoãn, hoàn hảo chủ nghĩa. Nhưng gốc rễ của tất cả là nỗi sợ.
Hãy dành mỗi ngày 5 phút ngồi yên và tự hỏi, hôm nay tôi đang sợ điều gì? Viết ra, đừng phán xét, chỉ quan sát. Bước 2. Đặt tên cho nỗi sợ. Trong tâm lý học hiện đại, có một kỹ thuật gọi là gán nhãn tình cảm. Nghiên cứu cho thấy khi bạn đặt tên cho cảm xúc, cường độ của nó giảm đi đến 30%. Tại sao vậy? Vì khi bạn đặt tên, bạn chuyển xử lý từ amygdala sang vỏ não trước trán, phần não lý trí. Đức Phật dạy điều tương tự 2.600 năm trước, khi giận dữ khởi lên, hãy gọi tên nó, đây là giận dữ. Vậy nên, khi sợ hãi xuất hiện, hãy nói, đây là nỗi sợ. Đơn giản như vậy, nhưng cực kỳ hiệu quả. Bước 3. Chấp nhận nỗi sợ. Đây là bước mà hầu hết mọi người bỏ qua, và đó là lý do họ không bao giờ vượt qua được nỗi sợ. Họ cố gắng chiến đấu với nỗi sợ. Họ cố gắng đẩy nó đi. Hãy thực hành thiền định để đối mặt với hiện thực một cách trọn vẹn nhất. Khi thiền, bạn không cố gắng xua đuổi nỗi sợ. Bạn ngồi xuống và quan sát nó một cách thản nhiên. Bạn nhận diện cảm giác căng thẳng trong cơ thể. Bạn theo dõi những dòng suy nghĩ thảm họa đang chạy nhảy trong tâm trí, mà không phán xét hay đồng nhất với chúng. Hành động quan sát này tạo ra một khoảng cách giữa bạn và nỗi sợ. Bạn nhận ra rằng bạn không phải là nỗi sợ. Bạn là người đang chứng kiến nỗi sợ. Sự tách biệt này mang lại cho bạn sự tự do. Cách thực hành rất đơn giản. Mỗi ngày, hãy dành ra 10 phút ngồi trong tư thế thoải mái. Tập trung vào hơi thở. Khi nỗi sợ xuất hiện dưới dạng một ý nghĩ hay cảm giác trong cơ thể, hãy thừa nhận nó. Bạn có thể nói thầm trong đầu, nỗi sợ thất bại đang đến. Sau đó nhẹ nhàng quay trở lại với hơi thở. Đừng cố gắng đánh nhau với nó, cũng đừng chạy trốn. Chỉ cần quan sát. Sự luyện tập này giống như việc rèn luyện cơ bắp. Theo thời gian, tâm trí bạn sẽ trở nên mạnh mẽ và linh hoạt hơn. Carl Jung, nhà tâm lý học vĩ đại, từng nói, những gì bạn chống lại sẽ tồn tại, những gì bạn chấp nhận sẽ biến đổi. Vậy nên, hãy nói với nỗi sợ, tôi thấy con đây, tôi chấp nhận con có quyền ở đây. Nghe kỳ quặc, nhưng hãy thử xem. Bước 4. Quản lý nỗi sợ hãi. Một trong những giáo pháp quan trọng nhất của Đức Phật là vô ngã. Không có một cái ta cố định, bất biến. Áp dụng vào nỗi sợ, bạn không phải là nỗi sợ của bạn. Nỗi sợ chỉ là một cảm xúc đi qua, giống như mây trôi qua bầu trời. Bầu trời không phải là mây, bạn không phải là nỗi sợ. Thay vì nói, tôi sợ hãi, hãy nói, nỗi sợ hãi đang hiện diện. Sự khác biệt nhỏ này tạo ra tác động lớn. Phương pháp tiếp cận của nhà khắc kỷ định nghĩa lại sự kiểm soát. Triết lý khắc kỷ do Zeno sáng lập và được phát triển bởi các triết gia như Epictetus, Seneca và Marcus Aurelius, cung cấp một khung tư duy cực kỳ hiệu quả để quản lý nỗi sợ. Cốt lõi của nó là sự phân biệt giữa những điều chúng ta có thể kiểm soát và những điều nằm ngoài khả năng kiểm soát của chúng ta. Epictetus, một nô lệ trở thành triết gia, đã mở đầu cuốn sách Enchiridion của mình bằng một chân lý đơn giản. Có những thứ thuộc quyền kiểm soát của chúng ta và có những thứ thì không. Thuộc về chúng ta là quan điểm, ham muốn và sự ghét bỏ. Nói ngắn gọn là mọi hành động của chúng ta. Không thuộc về chúng ta là thân thể, tài sản, danh tiếng và quyền lực. Nói ngắn gọn là mọi thứ không phải là hành động của chúng ta. Áp dụng nguyên tắc này vào nỗi sợ, chúng ta thấy rõ vấn đề. Chúng ta thường sợ hãi về những kết quả nằm ngoài tầm kiểm soát của mình, như sợ bài thuyết trình không được đánh giá cao, sợ đối tác từ chối lời đề nghị, sợ thị trường biến động. Theo các nhà khắc kỷ, việc lo lắng về những điều không kiểm soát được là vô nghĩa. Nó chỉ làm cạn kiệt năng lượng mà thôi. Thay vào đó, hãy tập trung toàn bộ sự chú ý vào những gì bạn có thể kiểm soát. Bạn không thể kiểm soát kết quả bài thuyết trình, nhưng bạn có thể kiểm soát sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Bạn có thể kiểm soát việc luyện tập đến mức thuần thục. Bạn có thể kiểm soát thái độ và sự chân thành của mình. Khi chuyển sự tập trung từ kết quả sang hành động, nỗi sợ sẽ mất đi sức mạnh. Bởi vì bạn đang làm chủ phần việc của mình. Marcus Aurelius, vị hoàng đế quyền lực bậc nhất La Mã, đã tự nhủ với mình trong cuốn Suy tưởng rằng sự bất hạnh của bạn không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở phản ứng của bạn với hoàn cảnh. Tư duy này giải phóng bạn khỏi vai nạn nhân và trao cho bạn quyền được chủ động. Bước 5. Hỏi nỗi sợ đang bảo vệ điều gì? Mọi nỗi sợ đều có một ý định tích cực. Nó đang cố gắng bảo vệ bạn khỏi điều gì đó. Sợ thất bại bảo vệ bạn khỏi sự đau đớn. Sợ bị từ chối bảo vệ bạn khỏi cô đơn. Sợ không đủ tốt bảo vệ bạn khỏi sự thất vọng. Hãy hỏi nỗi sợ, con đang cố bảo vệ tôi khỏi điều gì? Lắng nghe câu trả lời.
và cảm ơn nó. Phải, cảm ơn nỗi sợ, vì nó đang cố giúp bạn, dù theo cách không hiệu quả. Bước 6. Hành động nhỏ bé với liệu pháp phơi nhiễm. Đây là bí mật mà không ai nói với bạn. Bạn không cần phải dũng cảm lớn lao. Bạn chỉ cần dũng cảm một chút, một bước nhỏ, rồi một bước nhỏ nữa. Tâm lý học hành vi đã chứng minh một cách hùng hồn rằng cách hiệu quả nhất để vượt qua nỗi sợ là đối mặt với nó một cách có hệ thống. Kỹ thuật này được gọi là liệu pháp phơi nhiễm. Nguyên lý rất đơn giản. Bạn không thể thoát khỏi một con sóng bằng cách chạy trốn. Bạn phải học cách lướt trên nó. Bạn bắt đầu với những tình huống gây ra ít sợ hãi nhất, sau đó tiến dần đến những tình huống khó hơn. Ví dụ nếu bạn sợ nói trước đám đông, đừng bắt đầu bằng thuyết trình trước nghìn người. Bạn không cần phải đăng ký nói chuyện tại một sân vận động ngay lập tức. Hãy bắt đầu bằng cách phát biểu ý kiến trong một cuộc họp nhỏ với vài đồng nghiệp thân thiết. Hãy đối diện và nói trước 3 người, rồi 5 người, rồi 10 người. Từ từ, não bộ bạn học được rằng, điều này không giết chết tôi. Sau đó thử tham gia một câu lạc bộ diễn thuyết, rồi thuyết trình trước một nhóm khách hàng. Mỗi lần hành động, bạn đang gửi một thông điệp mạnh mẽ đến hệ thần kinh của mình, rằng bạn có thể sống sót, rằng mối đe dọa không thực sự tồn tại. Một kỹ thuật bổ trợ khác là hành động vi mô. Thay vì nghĩ đến một mục tiêu khổng lồ khiến bạn tê liệt, hãy chia nhỏ nó thành những bước hành động cụ thể và có thể thực hiện ngay lập tức. Nỗi sợ thường phát triển mạnh trong sự mơ hồ. Khi bạn làm cho mọi thứ trở nên cụ thể, nỗi sợ sẽ co lại. Ví dụ thay vì sợ hãi với mục tiêu khởi nghiệp, hãy bắt đầu bằng một bước nhỏ, như nghiên cứu 5 đối thủ cạnh tranh vào chiều nay, hoặc gọi điện cho một khách hàng tiềm năng vào sáng mai. Những chiến thắng nhỏ này sẽ tạo đà cho những chiến thắng lớn hơn. Chúng xây dựng sự tự tin và tạo ra một vòng tuần hoàn tích cực. Và nỗi sợ giảm dần. Bước 7. Lặp lại đến khi nó trở thành thói quen. Nghiên cứu cho thấy cần khoảng 66 ngày để một hành vi mới bắt đầu ý thức về thói quen rồi dần dần trở thành tự động. Có nghĩa là bạn cần đối mặt với nỗi sợ của mình ít nhất 66 lần. Nghe nhiều, nhưng hãy nghĩ xem, bạn đã dành bao nhiêu năm nuôi dưỡng nỗi sợ đó. 2 tháng để vượt qua nó là rẻ. Và điều kỳ diệu là, sau một thời gian, việc đối mặt với nỗi sợ không còn khó khăn nữa. Nó trở thành bản chất của bạn. Nhiều người mong đợi mình có thể trở nên dũng cảm chỉ sau một đêm. Họ đọc một cuốn sách, nghe một bài diễn thuyết và hy vọng mọi nỗi sợ sẽ biến mất. Sự thật là lòng can đảm được xây dựng từng chút một, giống như một người thợ rèn luyện một thanh kiếm, thông qua vô số lần đốt nóng và rèn dập. Mỗi lần bạn đối mặt với một nỗi sợ nhỏ, bạn đang bồi đắp thêm một chút dũng khí. Theo thời gian, nó tích lũy thành một phẩm chất vững chắc trong con người bạn. Đức Phật đã dạy về con đường trung đạo, không ép xác khổ hạnh cũng không chạy theo dục lạc. Áp dụng vào đây, chúng ta không nên trốn tránh nỗi sợ một cách hèn nhát, cũng không nên lao đầu vào nguy hiểm một cách mù quáng, mà hãy tiến từng bước vững chắc, với sự tỉnh thức và hiểu biết. Sự nguy hiểm của việc đánh đồng nỗi sợ với trực giác. Một sai lầm phổ biến là nhầm lẫn giữa nỗi sợ dựa trên ảo tưởng và trực giác dựa trên dấu hiệu thực tế. Nỗi sợ thường nói bằng ngôn ngữ của những gì nếu tôi thất bại thì sao? Nếu mọi người cười nhạo tôi thì sao? Trực giác thường cảnh báo một cách tinh tế hơn, dựa trên những dấu hiệu và kinh nghiệm thực tế. Ví dụ nỗi sợ có thể ngăn cản bạn đầu tư vào một dự án đầy hứa hẹn vì sợ mất tiền. Trong khi trực giác có thể cảnh báo bạn về một đối tác không đáng tin cậy dựa trên những dấu hiệu cụ thể trong quá khứ. Để phân biệt, hãy tự hỏi bản thân, nỗi sợ này có dựa trên bằng chứng thực tế hay chỉ dựa trên những kịch bản giả định trong đầu tôi? Việc lắng nghe trực giác là cần thiết cho sự an toàn và khôn ngoan, nhưng việc nhượng bộ trước nỗi sợ vô căn cứ sẽ dẫn đến sự tê liệt. Câu chuyện của những người thật đã vượt qua nỗi sợ. Để bài viết này không chỉ là lý thuyết suông, tôi muốn kể cho bạn nghe về một người mà tôi đã phỏng vấn. Tên anh là Nguyễn Hà Đông, người tạo ra trò chơi Flappy Bird. Khi trò chơi của anh trở nên nổi tiếng toàn cầu, anh kiếm được $50.000 mỗi ngày từ quảng cáo. Nhưng anh đã gỡ nó xuống. Tại sao? Vì anh sợ. Sợ danh tiếng. Sợ sự chú ý. Sợ không kiểm soát được cuộc đời mình nữa. Nhiều người chê cười anh, nói anh điên. Nhưng anh đã đối mặt với nỗi sợ lớn nhất, nỗi sợ bị đánh giá. Và anh chọn sống theo cách của chính mình. Đó cũng là một dạng dũng cảm. Trong lĩnh vực sáng tạo, nỗi sợ thất bại và bị chỉ trích luôn thường trực. J.K. Rowling, tác giả của bộ truyện Harry Potter nổi tiếng toàn cầu, là một câu chuyện đầy cảm hứng.
Trước khi nổi tiếng, bà từng là một bà mẹ đơn thân sống dựa vào trợ cấp xã hội. Bản thảo Harry Potter bị từ chối bởi 12 nhà xuất bản liên tiếp. Bà bị trầm cảm nặng và từng nghĩ đến việc tự tử. Rowling đã mô tả giai đoạn đó là thời kỳ đen tối nhất của cuộc đời bà. Nỗi sợ thất bại và không thể nuôi nổi con gái luôn ám ảnh bà. Nhưng bà vẫn viết, không phải vì bà không sợ, mà vì bà biết rằng nếu không viết, bà sẽ chết, không phải về thể xác, mà về tinh thần. Chính niềm đam mê với câu chuyện và niềm tin vào thế giới phép thuật mà bà tạo ra đã giúp bà tiếp tục gửi bản thảo đến nhà xuất bản thứ 13. Và lịch sử đã thay đổi từ đó. Bộ truyện của bà đã bán được hơn 500 triệu bản trên toàn thế giới. Câu chuyện của Rowling dạy chúng ta rằng niềm đam mê chân chính có thể trở thành liều thuốc giải độc mạnh mẽ cho nỗi sợ. Khi bạn yêu thích điều mình làm, nỗi sợ thất bại sẽ không còn là một bức tường thành nữa, mà chỉ là một chướng ngại vật có thể vượt qua. Những ví dụ này không phải là ngoại lệ, mà là quy luật. Không một thành tựu vĩ đại nào lại không ẩn chứa đằng sau nó một cuộc chiến nội tâm với nỗi sợ. Sự thật về thành công mà không ai nói. Bạn biết sự khác biệt lớn nhất giữa người thành công và người thất bại là gì không? Không phải tài năng, không phải vận may, không phải xuất thân, mà là khả năng hành động trong khi vẫn đang sợ hãi. Hầu hết mọi người đợi đến khi họ cảm thấy sẵn sàng, đợi đến khi họ tự tin, đợi đến khi nỗi sợ biến mất. Nhưng nỗi sợ không bao giờ biến mất hoàn toàn, nó chỉ thay đổi hình dạng. Khi bạn bắt đầu kinh doanh, bạn sợ thất bại. Khi kinh doanh thành công, bạn sợ mất đi những gì đã có. Khi bạn trở nên giàu có, bạn sợ mất tiền. Nỗi sợ không bao giờ kết thúc, bạn chỉ học cách nhảy múa với nó. Nỗi sợ là người thầy vĩ đại. Nỗi sợ sẽ không bao giờ biến mất hoàn toàn khỏi cuộc đời bạn, và bạn cũng không nên mong muốn điều đó. Bởi vì một cuộc đời không có nỗi sợ là một cuộc đời không có thử thách, một cuộc đời không có sự phát triển. Nhà sáng lập Microsoft Bill Gates từng nói rằng ông luôn chọn một người lười biếng cho một công việc khó khăn, bởi vì người lười biếng sẽ tìm ra cách dễ dàng để thực hiện nó. Tôi muốn nói thêm rằng hãy chọn một người biết sợ cho một nhiệm vụ quan trọng, bởi vì người biết sợ sẽ chuẩn bị kỹ lưỡng hơn, cân nhắc kỹ càng hơn và hành động thận trọng hơn. Nỗi sợ khi được thuần hóa sẽ trở thành sự cẩn trọng, thành sự nhạy bén, thành sự thấu hiểu rủi ro. Những phẩm chất này là chìa khóa cho bất kỳ thành công bền vững nào. Hãy nhớ rằng con tàu an toàn nhất là con tàu neo đậu trong cảng. Nhưng người ta đóng tàu không phải để neo đậu. Hãy căng buồm ra khơi. Hãy để những cơn gió của nỗi sợ thổi cánh buồm của bạn và đưa bạn đến những vùng đất mới mà bạn chưa từng dám mơ ước. Hành trình vạn dặm bắt đầu từ một bước chân dũng cảm, và bước chân đó luôn đi kèm với một chút run rẩy. Đó không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là dấu hiệu của một trái tim đang sống, một tâm hồn đang vươn lên. Nỗi sợ là cửa vào của sự tự do. Đức Phật dạy, khổ đau là không thể tránh khỏi, nhưng đau khổ là một sự lựa chọn. Tương tự như vậy, nỗi sợ là không thể tránh khỏi, nhưng bị nỗi sợ điều khiển là một sự lựa chọn. Bạn không thể sống một cuộc đời không có nỗi sợ, nhưng bạn có thể sống một cuộc đời không bị nỗi sợ kiểm soát. Và đây là nghịch lý cuối cùng mà tôi muốn để lại cho bạn. Khi bạn chấp nhận nỗi sợ, khi bạn ngừng chống lại nó, khi bạn ngừng cố gắng trở nên không sợ hãi, thì chính lúc đó, nỗi sợ mất đi sức mạnh của nó. Nó vẫn ở đó, nhưng nó không còn điều khiển bạn nữa. Nó giống như một con chó sủa ầm ĩ nhưng không có răng. Vậy nên, lần tới khi nỗi sợ xuất hiện, đừng chạy trốn nó. Hãy mỉm cười với nó. Hãy nói, chào bạn cũ, mình gặp lại rồi. Rồi hãy làm điều bạn sợ. Không phải để chứng minh bạn dũng cảm, mà để chứng minh bạn tự do. Vì tự do không phải là không có nỗi sợ. Tự do là có nỗi sợ nhưng vẫn sống theo cách bạn muốn. Bạn đã nghe đến đây. Điều đó có nghĩa là bạn đang tìm kiếm thứ gì đó. Có thể là lối thoát khỏi nỗi sợ đang giam cầm bạn. Có thể là lòng can đảm để bước tiếp. Có thể chỉ là sự hiểu biết rằng bạn không đơn độc. Bây giờ, tôi muốn bạn làm một điều. Chỉ một điều thôi. Đừng đọc xong rồi quay lại cuộc sống như cũ. Hãy chọn một nỗi sợ duy nhất. Và trong vòng 24 giờ tới, hãy làm một hành động nhỏ để đối mặt với nó. Không cần phải lớn lao, chỉ cần một bước nhỏ. Nếu bạn sợ nói chuyện với người lạ, hãy mỉm cười với người bán hàng. Nếu bạn sợ bị từ chối, hãy nhắn tin cho một người bạn cũ. Nếu bạn sợ thất bại, hãy bắt đầu dự án nhỏ bạn đã trì hoãn. Rồi hãy quay lại kênh Học viện Thánh Nhân, để lại bình luận chia sẻ trải nghiệm của bạn.
vì câu chuyện của bạn có thể truyền cảm hứng cho người khác. Và khi bạn chia sẻ, bạn không chỉ giúp người khác, bạn còn củng cố sự thay đổi trong chính mình. Hãy nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bài học tiếp theo, bởi vì hành trình tìm hiểu bản thân và vượt qua giới hạn không bao giờ kết thúc. Mỗi tuần, chúng tôi sẽ mang đến những triết lý sâu sắc từ các bậc thánh hiền, những bài học đã được đúc kết qua hàng nghìn năm và được kiểm chứng bởi khoa học hiện đại. Nhớ rằng, bạn đọc bài này không phải ngẫu nhiên, đó là vì một phần nào đó trong bạn đang sẵn sàng thay đổi. Đừng để khoảnh khắc này trôi qua, hãy nắm lấy nó. Vì cuộc đời quá ngắn để sống trong nỗi sợ, và bạn xứng đáng với một cuộc sống tự do, một cuộc sống mà bạn là người viết kịch bản, không phải nỗi sợ. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo, và nhớ rằng, nỗi sợ lớn nhất không phải là thất bại, mà là nhìn lại cuộc đời và nhận ra bạn chưa từng thật sự sống. Đừng để điều đó xảy ra. Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.